đường hàng ngày tôi qua. Cả mùa xuân là một vườn hợp tác hoa, rộng chừng dăm bảy mẫu. Có cô gái mua hoa tiến bàn đi công trường, em học sinh mua hoa tặng thầy chủ nhiệm. Anh bộ đội mua hoa gửi đơn vị mình ở đèo xa đảo xa. Đồng chí ủy ban mua hoa mừng cây trồng phát triển. Người chị mua hoa thường em tiên tiên, bà cụ mua hoa thăm chùa. Chốc bỗng về đây tất cả những tiếng gọi sáng trong, những lời thưa em à ân cần, tay đón tay chào. Những nét miệng vừa quen đã thân thuộc câu chào, những mong nhớ thoáng qua vài dòng nói, những hò hẹn giục bàn chân bước vội. Tôi bỗng thấy mình mỗi chặng đường, mỗi cặp mắt đi qua, mỗi lứa tuổi có phần tôi trong đó. Tôi thấy thêm yêu mảnh đất tôi sinh, khoảng trời tôi ở. Cứ mỗi mùa xuân đến với mỗi con người, lại mưa nắng chắt chiu một mùa hoa mới nở, đón đưa những hạnh phúc đi về.